Và sau khi phẫu thuật chúng ta đã có được cái khớp cắn loại 1. I was doing a bit of finishing, closing gaps. You see, molars are still there after surgery. Ở đây chúng ta nhìn thấy là có cái đường phẫu thuật đấy, nó đi ngang ở phía dưới của cái răng số 8. We came to this final result, which I think was good. The occlusion actually improved in the follow-up. You will see we got a better intercuspation here during the follow-up. Ở đây chúng ta thấy rằng cái khớp cắn phía bên phải thì nó vẫn chưa được. You see molars are still there, and still there. Third molars. Chúng ta thấy rằng vẫn còn cái khớp cắn, vẫn còn cái răng hàm lớn thứ 3. So we got sagittal and vertical correction with the orthodonic surgery. Ở đây chúng ta đã thấy rằng là cái sự điều chỉnh cái bất cân xứng theo chiều trước sau và theo chiều ngang bằng cái phẫu thuật. You see the occlusion is improving already after 6 months. Và cái khớp cắn ở vùng răng hàm nhỏ này chúng ta thấy đã được cải thiện sau 6 tháng. We must leave this long retainer, so 4 to 4 just for safety, because of the destruction, osteogenesis of the symphysis. Ở đây là chúng ta đã thấy là tôi sử dụng cái kim tụ duy trì đi từ răng số 4 này đến răng số 4 bên kia ở hàm dưới để đảm bảo cái giữ được kết quả trong vòng 6 năm, bởi vì đã có cái sự kéo giãn cái xương hàm dưới bằng phẫu thuật. Yeah, you see the difference before after treatment. The facing is much longer now. Ở đây chúng ta thấy có cái sự thay đổi giữa trước và sau điều trị, và cái tầng mặt dưới nó đã được cải thiện, nó dài ra. The contour, I think, is better. It's much more evident. The chin and also the gonian angles. Đường viền của cái xương đến xương hàm dưới cũng được cải thiện. The profile before and after treatment, you see more harmonious profile after that. Chúng ta thấy rằng là cái mặt kia cũng đã có cái sự cải thiện. And I saw the patient 4 years after treatment. Bệnh nhân này đã được 4 năm sau điều trị Now đây. he's a young man, he's grown up man now. Và trước là một cái cậu thanh niên, bây giờ thì đã là người đàn ông trưởng thành. The profile is still very good. Và cái mặt kia thì khá là tốt. And also the occlusion Và very stable. Thì khá là ổn định. Actually, as I told you, it improved a lot, especially here Chúng on ta the thấy left side. rằng là cái vùng mà răng hàm nhỏ, cái gần mũi ở phía sau đó đã được cải thiện tốt. The retainer is still there after 4 years. Và cái khí được duy trì sau 4 năm. So it will be there forever. It's a lifelong retention device, especially for this type of treatments. Chúng tôi sẽ nên là duy trì càng lâu càng tốt. Okay? What you have to remember is that according to this article, you must be aware that with this procedure you will see anyway some proclination of the lower incisors. Ở đây các bạn có thể đọc những cái bài báo đăng trên tạp chí American Journal Orthodontic và để xem về cái sự thay đổi cái độ nghiêng của cái răng cửa hàm dưới. So basically this shows that you really get very few millimeters of space. It's not a good indication as alternative to premolar extractions. Ở đây thì có cái thay đổi độ nghiêng cái răng cửa hàm dưới thì bằng cái phương pháp kéo giãn thì nó không thể là thay đổi được nhiều như là cái đoạn nhổ răng. Now let's see the management of the sagittal problem, meaning the class 2. And we start looking at different appliances. First, we look at the headgear. Then we look at the molar distalizers. And later we look at the functional appliances. Đối với những trường hợp mà cái cầu cái xương hàm trên do cái xương hàm trên khó phát ra trước, ở cái khớp cắn loại 2 xương thì chúng tôi sẽ cân nhắc cái sử dụng cái mũi headgear hay là cái sử dụng cái So the headgear is a very old, I would say old-fashioned appliance, nowadays. But still, with the good cooperation, you might get
good results. Ở đây là cái khí cụ hip kia có 3 loại. And we know you can apply different force vectors depending on the extraoral traction. Ở đây thì cái lực tác động nó sẽ khác nhau, ở 3 loại này nó sẽ là khác nhau. So here you will get molar extrusion. Đối với hip kia kéo cổ thì là nó có tác động làm đánh Here molar răng intrusion. hàm. Và đối với hip kia kéo cao thì nó sẽ làm đánh đúng cái răng hàm trên. And with this one you get a combination of the two, meaning molar distalization. Loại kết hợp vừa kéo cao lại vừa kéo thấp thì sẽ làm di xa cái răng hàm. Okay, so we depend very much on the cooperation for this appliance. Đối với cả khí cụ hip kia thì cái sự kết hợp, sự phối hợp của bệnh nhân rất là quan trọng. Also, Và bệnh nhân vẫn phải đang trong tăng trưởng. we depend on the age of the patient. Và như vậy là phụ thuộc vào tuổi của bệnh nhân. So we must remember the location of the center of resistance of the molar, of the maxillary dentition, and of the maxillary. Ở đây chúng ta sẽ cần phải quan tâm tới cái trung tâm kháng lực của cái răng hàm, hay là cả cái xương hàm, hay là cả một cái nhóm răng. Okay? So let's see a few examples also with the headgear. Chúng ta sẽ xem một vài ví dụ sử dụng cái cụ headgear. This young girl has a class 2 long face. Ở đây bệnh nhân có cái khớp cắn loại 2 và có cái có cái mặt phát triển theo chiều đứng. The maxillary incisors are very prominent. Và cái răng cửa thì rất là nhô, răng cửa hàm trên. So very protruded teeth, yeah, in the aperture. Look at that. Răng cửa hàm trên rất là nhô và cái răng chìa thì lớn. So here maybe it could be an indication to use the headgear because of this protruded upper incisors. Ở đây chúng ta thấy sử dụng headgear thì là cái chỉ định thích hợp cho bệnh nhân, bởi vì nó sẽ làm thay đổi cái độ nhô của cái răng cửa hàm trên. We also have some crowding in the mandible, so this would be good for a lip bumper treatment. Ở đây thì có cái chen chúc của vùng răng cửa hàm dưới và rất là thích hợp cho cái việc sử dụng khí cụ lip bumper ở hàm dưới. So we have mixed dentition phase. We started with headgear to get some maxillary growth inhibition. Ở đây chúng tôi sẽ sử dụng khí cụ headgear để chặn cái sự tăng trưởng của xương hàm trên. Lip bumper in the mandible. Và cái khí cụ lip bumper ở hàm dưới. Very good cooperation, very good. Bệnh nhân kết hợp điều trị rất là tốt. So you see, during the treatment, unfortunately, growth was very, very much directed downward. There she's a long face, as I told you. Ở đây cái sự tăng trưởng của bệnh nhân rất là không thuận lợi. Tức chúng ta nhìn thấy là cái xương hàm dưới phát triển theo chiều xuống dưới và ra sau. You see, she had a beautiful correction of the class 2 malocclusion using the headgear. Sau khi điều trị headgear, chúng ta đã thấy có cái sự cải thiện về độ ngắn chìa. And also she made a lot of space here for Và chúng ta đã the lấy được mandibular nhiều incisors. cái khoảng ở vùng xương hàm dưới. So we were then at the end of the interceptive treatment. Đây là cái kết thúc điều trị. So this is easy now, yeah? It's a class 1. Và kết thúc điều trị với cái khí cụ headgear cũng như là khí cụ lip bumper, chúng ta đã có You have to discuss with the patient and with the parents whether to perform some fixed appliance treatment. Và chúng ta sẽ phải bàn luận với bố mẹ bệnh nhân để chuyển sang giai đoạn đeo khí cụ cố định toàn hàm. So the incisors you see were still protruded, and that's why she and the parents decided to have fixed appliance treatment. Và bố mẹ bệnh nhân đã đồng ý điều trị với khí cụ cố định toàn hàm. Unfortunately, I was not allowed to take the final pictures because they decided not to take final photographs. Tiếc thay là tôi đã không có cái ảnh kết thúc điều trị khi bệnh nhân tháo hàm. You see, she improved a lot. Yeah, this is nearly at the end of treatment. See, she's nearly finished.
vì bệnh nhân đã không muốn tôi chụp ảnh. Và đây là những hình ảnh gần với kết thúc điều trị. Excellent result, very good improvement as well of the facial harmony. Yeah? Chúng ta đã thấy là có cái sự thay đổi trước và sau điều trị, và bệnh nhân đã trở nên cân đối. Although she used the headgear, you can see a much better profile after treatment. So the mandible grew anyway. Yeah? Với cái cụ headgear này, chúng ta đã thấy rằng là chúng ta đã làm thay đổi được cái sự tăng trưởng của cái xương hàm dưới, và cái đường mặt nghiêng của cái vùng xương hàm dưới đã thay đổi nhiều. Now let's see a sister and her brother who were treated actually the same way. Đây là chị em của cô đó và cũng được điều trị tương tự như vậy. They could be kind of borderline patients, meaning we could extract or we could try without extractions. Ở đây chúng ta sẽ điều trị nhổ răng hay là sẽ không nhổ răng? So look at the malocclusion here. We have very little space for the permanent canines. Ở đây là bệnh nhân nằm trong cái ranh giới giữa nhổ răng và không nhổ răng. Và chúng ta thấy rằng là có cái răng số 3 nó đang bị thiếu chỗ. They are kind of blocked, yeah, in a high buccal position. Nó đang bị kẹt ở cái vùng tiền đình. So the question is whether to try without extractions or to perform some extractions. Ở đây câu hỏi đặt ra là chúng ta sẽ nhổ răng hay không nhổ răng? In Europe, you know, the general trend is patients, especially parents, prefer not to extract if possible. Yeah? Ở châu Âu thì bố mẹ thường là cái xu hướng là không muốn nhổ răng. And here, actually, I thought, okay, I can get some molar distalization. Và tôi nói với bố mẹ rằng là được thôi, tôi sẽ di xa các răng ra sau. Procline the incisors. Và sẽ điều chỉnh cái độ riêng của các răng. The canines fully erupted. Yeah? Và sẽ tạo chỗ cho cái răng số 3 đi xuống. This is a patient you could treat with a molar distalizer or with the headgear. Bệnh nhân đã điều trị bằng cái di xa răng hàm, bằng biện pháp di xa các răng hàm ra sau với kiểu headgear. She preferred to use headgear. Cô ấy có vẻ rất là hài lòng với khi cụ headgear. You see, the cooperation was excellent, really excellent. Bạn thấy rằng là cái hợp tác của bệnh nhân rất là tốt, quá So tốt. she improved dramatically the occlusion. Now it's overcorrected class 1. Và bệnh nhân đã có cái góc cắn này gọi là hơi một chút về gọi là silver class 1. And now easily the canines can erupt spontaneously. Và ở đây thì chúng ta thấy rằng là răng số 3 đã có chỗ để đi xuống. And we still have to extract the second primary molar. So we gain even more space. Và sau khi nhổ cái răng sữa số 5 hàm trên ở hai bên thì chúng ta đã có thêm khoảng. So the fixed appliance treatment was very short for her. Với một cái chúng ta đã tiết kiệm thời gian cái điều trị với khi không cố định. We came, I think, to nice good result. Và cái kết quả điều trị chúng ta đã thấy là bệnh nhân có cái góc cắn tốt. Beautiful non-extraction treatment, class 1 occlusion. Và bệnh nhân đã không phải nhổ răng mà Question đạt kết is, quả tốt. how stable is this? Sự ổn định với trường hợp như này thì như thế nào? You see the comparison. This is the arch when we started. This is after treatment. Và chúng ta thấy so sánh là cái hình dạng khung hàm trước và sau điều trị. Occlusion full class 2, treated in a full class 1. Trước điều trị thì là khớp cắn loại 2 toàn 100% và sau điều trị chúng ta đã đạt được khớp cắn loại 1, răng hàm và răng nanh. The patient didn't want any permanent bonded retainer, so I just gave her a positioner. Sau một năm điều trị và lưu giữ kết quả. So this is 1.5 year after treatment, still stable. Khá là ổn định. Although you see some relapse down there, yeah. Nhưng có một chút cái tái phát ở vùng hàm dưới.
And this is the last time I saw her 3 years after treatment. Nguyên nhân là do bệnh nhân đã không muốn đeo cái retainer Still và sau 3 stable. năm điều trị đây. And even the crowding here didn't get worse. Cho Yeah? dù có một chút cái Rather stable. ở cái vùng hàm dưới. Yeah? So overall I think it was a very nice outcome. Kết quả điều trị như thế này là khá tốt đấy. I treated the same way her brother. This is her brother. Và cũng với một cách điều trị tương tự như vậy đối với cả em trai của cô bệnh nhân đầu tiên. The malocclusion is even more difficult. Yeah, we have the same problem with the canines. Ở đây chúng ta sẽ có vấn đề đối với cả cái khớp cắn loại, đối với cả cái răng So số 2. no space. Yeah, no space. You Không có chỗ see, cho yeah, răng số 3. erupting buccally. Và cái răng số 3 ở bên bên trái đã bị Also in the mandible, there is no space. vùng má. So we are really, Hàm dưới cũng vậy, không có chỗ cho răng số 3 ở we bên must phải. find to gain space if we perform a non-extraction treatment. Chúng ta cũng sẽ phải tạo chỗ với trường hợp là không nhổ răng. So one more time, we had the lip bumper in the mandible. Chúng tôi sử dụng cái bộ lip bumper ở hàm dưới. I used a 2x4 appliance in the upper arch. Chúng tôi sử dụng cái củ 2x4 ở hàm trên. And you see how much space was created. Và như các bạn đã thấy là có khoảng đã được giảm. That's the lip bumper, very, very active lip bumper. Yeah? Đây là cái bộ lip bumper. Well, now it's a class 1 occlusion. Và đã có cái lượng khớp cắn loại 1. Canines are coming through. Và răng nanh đã có chỗ. So, ready for a short fixed appliance stage. Và bệnh nhân đã tiết kiệm được cái thời gian đeo cái kính phụ cố định toàn hàm. And also for this young boy, we came to a very nice result. Và bệnh nhân đã có cái kết quả điều trị. So, nice, beautiful smile. Nụ cười đẹp. And very, very good occlusion. Khớp cắn tốt. Differently from his sister, he accepted a bonded retainer. Yeah? Khác với cả cô chị thì cậu bé này đã đồng ý để đeo cái cụ duy trì. These are the canines which erupted spontaneously, just with the intersective treatment. Có một chút cái khe ở vùng răng sau điều trị. So the comparison, the malocclusion at the start, So sánh giữa trước và sau điều trị thì đây là hình ảnh trước điều trị. and after treatment. Và đây là hình ảnh sau điều trị. So nice sagittal correction. Chúng ta thấy là có cái Very tốt đã được điều trị theo chiều trước sau. Space management, yeah, we gained a lot of space here. Trước điều trị là không có khoảng và sau điều trị chúng ta đã So tạo khoảng cho partly with some molar distal tipping, and partly with some incisor protrusion. Yeah? chúng ta đã tạo được chỗ cho các răng giải quyết được cái di xa các răng hàm và giảm được cái độ nghiêng của các răng cửa. What about stability? Yeah? I saw him after 3 years, Sau 3 like năm the điều sister, trị thì kết quả điều trị đã được. and he also got a positioner for nighttime use. Bệnh nhân đeo khí cụ duy trì vào buổi đêm. You see, he was lucky because the occlusion is very, very stable. Yeah? Very stable. Kết quả điều trị rất là ổn định. So it just broke the retainer down here, but it was just repaired. Yeah? Khí cụ duy trì cố định đã bị gãy ở đây và chúng tôi sẽ phải gắn lại. So before I finish this session on molar distalization, I want to introduce you this distalizer, which is called frog. Chúng tôi muốn giới thiệu cái khí cụ di xa răng là frog. It's a combination of a sagittal screw mechanism. Ở đây là có cái kết hợp của cái ốc hông Together with a modified removable transpalatal bar. và ở đây là có cái thanh ngang đường uốn như thế này, thanh ngang thổ cái. So this is, biomechanically speaking, very similar to the pendulum appliance. Yeah? Cơ chế tác động thì nó cũng tương tự như là khí cụ Meaning that you have pendulum. the transpalatal bar that helps you to correct molar rotations and also the tipping. Ở đây thì cái khí cụ này là sẽ theo răng khớp vào được và chúng ta thấy là khí cụ tác động nó sẽ làm cho các răng hàm nó nghiêng.
This was developed by Dr. Nó Walton. sẽ là đẩy và chống cái sự xoay của các răng hàm. It was developed by Dr. Walton together with Forrester. Khí cụ này là của hãng Forrester. The classical fabrication will involve a very large nance pattern. Khí cụ này là có giống như khí cụ nan, như cái hàm gần như acrylic thì là rất là to và rộng. If you are treating a patient in mixed dentition, you see you could use the primary molars as anchorage. Đối với hàm răng hỗn hợp thì những cái răng sữa này sẽ có tác động giống như là cái phần But careful, because như là neo chặt. we know primary molars are not very stable, yeah? They're not so stable. Tất nhiên là nó sẽ không được ổn định. So it could be that maybe during treatment or at the end of the distalization, they come loose, they become loose. Khi mà di xa răng ra thì những cái răng hàm nhỏ này nó sẽ bị lung lay. Yeah. So then what do you do if you have no other choice, no other tooth, yeah, for supporting the nance pattern? Khí cụ di xa răng này đã được kết hợp với cái phần nan. You could use, for example, a couple of mini implants. Chúng ta sử dụng khí cụ này với cái mini screw. And they will reinforce the anchorage in this area. Ở đây là mini screw sẽ làm tăng cường cái sự neo chặt. Some other modifications. Đây là một cái dạng điều chỉnh, Can một cái involve dạng modify cải tiến của cái khí cụ the fork. anterior part of the nance pattern. You see here it's very, very short. And we have anchorage from the first premolars. Khí cụ này thì gồm có cái như phần nền nhựa giống như khí cụ nan và có cái hai cái phần ben được gắn ở vùng răng hàm. So first of all, the screw will be activated. Khi chúng ta phát Normally động hàm bằng cách nong rộng cái ốc nong theo chiều trước sau. 3-4 turns per month. Okay? And then you will work on the transpalatal bar. Chúng ta sẽ nong với tốc độ là 3 đến 4 vòng trong vòng 1 tháng và sẽ làm cho cái răng hàm nó di ra răng và cũng làm xoay cái răng hàm. To control the molar distal rotation. Chúng ta làm di ra răng hàm và xoay răng hàm. And also the tipping, yeah? So you can activate the transpalatal bar for some tipping control. Chúng ta sẽ phải bẻ để kiểm soát cái độ tiết của răng hàm. Okay. In this patient, you see we have a deep bite. Đây là bệnh nhân có cái khớp cắn So sâu. the anterior part of the nance pattern might be done slightly longer. Ở đây cái phần hàm nhựa, tầm hàm nhựa đã được đưa ra phía trước, kéo dài ra phía trước. The patient will have a contact there between the lower incisors and the acrylic raising. Ở đây là cái răng cửa hàm dưới nó sẽ cắn vào cái phần nền nhựa này phía trước này. You see the transpalatal bar here is made of TMA wire, so it's more flexible. Ở đây chúng ta thấy là cái khung ngang cổ cái đã được uốn như thế này và nó được làm bằng cái dây TMA, tức là dây có cái độ đàn hồi tốt. And it's removable, so this can be activated or reactivated outside of the mouth. Và cái khí cụ này tháo lắp cho nên bạn có thể là tác động hoặc là bẻ ngược lại. Dễ dàng khi bạn tháo cái khí cụ ra khỏi miệng. Simultaneously, we have intrusive wires in the mandible. Đây là cái khí cụ là để đánh đúng cái răng cửa. And a bite plane provided với cả cái nhựa acrylic by the acrylic razor. Để điều trị cái khớp cắn sâu. So this is a very good indication in young patients with a deep bite. Yeah? Đây là những khí cụ mà tôi đã điều trị trong trường hợp khớp cắn sâu này. And you see the amount of molar distalization after the activation of the screw. Bạn đã thấy rằng là chúng tôi đã đi xa được cái răng hàm với cái ốc nong.
So this I think is a good alternative to the headgear in patients who do not want really to cooperate with headgear. Đây là cái khí cụ mà sử dụng trong trường hợp bệnh nhân không tác tốt như là trong trường hợp đeo headgear. Đeo headgear phải có sự hợp tác tốt, còn trường hợp này không cần sự hợp tác của bệnh nhân. Now let me show you two patients with different malocclusions. Yeah. So this one you see actually is a tendency for a class 3. Bệnh nhân có khuynh hướng là khớp cắn loại 3. And I will show you why we use the molar distalizer. Và chúng tôi đã sử dụng cái khí cụ di răng ra sao. So he came to my clinic already in treatment. He had brackets on. Chúng tôi đã làm những cái mắc cài trên Molars are nearly in class 2 occlusion. bệnh nhân có khớp cắn loại 2. This is a primary canine. Bệnh nhân có cái khớp cắn loại răng sữa nhưng mà loại 2. The patient is missing the permanent laterals. Bệnh nhân không có cái răng cửa bên. And the permanent canines are transposed. They are here. Và răng số 3 thì nằm ở vị trí chỗ này. So we have a class 3 tendency Như vậy là răng 3 đã đổi chỗ. with transposed, impacted or retained canines. So they are exactly here, in between 4 and 5. Đây là răng số 4 và răng số 5. And we are missing 2 laterals. Chúng ta đã không có cái mầm răng số. It's not an easy case. Yeah? Question is, first of all, shall we close the spaces of the missing laterals or shall we open up spaces for implants later on? Chúng ta sẽ đóng khoảng và sau đó sẽ cắm implant. Hay là chúng ta sẽ mở khoảng để cắm implant. The other question is what to do with the transpositions. Shall we treat the transposition or not, or just accept it? Chúng ta sẽ đổi chỗ cho răng số 3 hay là chúng ta You see them? hay là chúng ta sẽ đưa hay chúng ta sẽ đổi răng. So they're nearly erupting, nearly about to come down, and there is no space. Ở đây chúng ta thấy răng số 3 là không có chỗ để xuống. So what I did, and of course in agreement with the parents, was to just leave the primary canines for the time being, okay, and accept the transposed position of the permanent canines. Ở đây thì So I will open up space here between 4 and 5. Sau khi đã thỏa thuận với gia đình thì chúng tôi quyết định là nhổ 2 cái răng sữa và sẽ tạo chỗ cho răng số 3 ở hai bên để cho răng số 3 xuống. So the patient will be rehabilitated with 2 implants after he will be 19, 20 years of age. And I will erupt the canines between 4 and 5. Như vậy là chúng ta sẽ phải đổi chỗ ở vị trí của răng số 3. Nó sẽ nằm ở giữa răng số 4 và răng số 5. Pushing the molars distantly because they are in a class 2 relationship. Yeah? Chúng ta sẽ di xa răng hàm lớn ra sau. So this is a classical frog appliance. Và chúng tôi sử dụng khí cụ frog. Acrylic bracing and dental anchorage. Chúng ta sử dụng răng để làm cái đơn vị neo chặt. So from this picture you see nhỏ phía trước. that working on those loops you can control as well the uprighting of the roots. Okay? Chúng ta có thể sử dụng cái lúc cái hình giống như là cái hình ếch ấy, thì là để chúng ta dựng thẳng răng. So that's similar to the pendulum appliance. Nó cũng tương tự giống như khi cụ pendulum. So I started opening up some space, pushing the molars distally. Và chúng tôi đã di xa cái răng này, răng hàm. But here you will see the first premolars will come forward, which is fine. Và sau cái việc tác động thì chúng ta đã thấy rằng là có cái sự dịch chuyển ra trước của những cái răng hàm nhỏ số 1. That's Thứ nhất. very
good dental anchorage because it's actually